Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là Saki Hàn, người sống lại sau tận thế. Tôi đã điên cuồng tích trữ 100 kem đông lạnh cứng như đá của Đông Bắc, kem lạnh. Đồng thời, tôi tháo toàn bộ lớp cách nhiệt trong biệt thự. Các dải cao su ở cửa sổ đều bị tôi gỡ bỏ. Máy điều hòa được thay bằng loại làm lạnh nhanh. Tất cả điều này không phải vì tôi bị khùng, mà là vì gia đình Đại Quốc, kẻ đã đuổi tôi khỏi biệt thự, khiến tôi chớt cóng trong kiếp trước, cũng đã tái sinh. Nước uống, than đá, máy phát điện và các vật dụng giữ ẩm khác, cộng thêm đủ lượng thức ăn để tôi ăn trong 2 năm. Nhìn vào danh sách trong tay, tôi vừa kiểm tra vừa bổ sung, đồng thời tôi gửi tin nhắn cho nhà cung cấp. Tôi không cha không mẹ. Kiếp trước, vì nghĩ đến việc gia đình bác từng nuôi dưỡng tôi khi còn nhỏ, tôi đã rộng lượng cho họ đến biệt thự của tôi để tránh nạn. Nhưng trận bão tuyết đến quá bất ngờ. Thức ăn trong biệt thự trở nên khan hiếm. Họ vì muốn dành thêm thức ăn, đã dắt con chó tôi nuôi 7 năm để ăn thịt. Thậm chí còn đuổi tôi ra khỏi biệt thự mà tôi đã bỏ tiền mua, khiến tôi phải chớt cóng trong trời tuyết âm 50 độ. Sống lại một kiếp, tôi sẽ không bao giờ để chuyện này xảy ra nữa. Tôi sẽ bí mật tích trữ vật tư, đồng thời gia cố biệt thự của mình. Lần này, tôi sẽ tận mắt chứng kiến, lũ sói mắt trắng nếm trải những gì tôi đã chịu kiếp trước. Tôi lấy chìa khóa ra, định bước vào căn hộ tôi thuê ở trung tâm thành phố. Nhưng ngay giây tiếp theo, tôi nghe thấy tiếng động lạ bên trong. Tưởng rằng là trộm, tôi định gọi báo cảnh sát, nhưng âm thanh bên trong lại vô cùng quen thuộc. Âm thanh này, dù hóa thành tro, tôi cũng nhận ra. Đó chính là gia đình bác đã hại chết tôi kiếp trước. Họ có chìa khóa nhà tôi, lại còn thường xuyên ra vào như nhà của họ, thậm chí còn quen thuộc hơn cả nhà mình. Trước đây, tôi còn nể tình họ từng nuôi dưỡng tôi, không tiện nói gì. Nhưng giờ đây, tôi chỉ còn lại sự hận thù dành cho họ. Tôi định bước vào đuổi họ ra ngoài, nhưng lại nghe được một cuộc nói chuyện khiến tôi bàng hoàng. Cô bé Hàn Tử chốt tiệt đó, ông chủ Vương ở siêu thị nói với tôi, ông ấy đã tích trữ hẳn 200 thùng mì ăn liền. Còn nghe nói ông ấy đã liên hệ với công ty xây dựng, đặt mua rất nhiều vật liệu cách nhiệt. Chắc chắn ông ấy cũng đã tái sinh, nếu không thì tích trữ nhiều mì ăn liền như thế để làm gì? Người nói là bác gái. Những lời đó khiến tôi lạnh cả người. Tôi vội áp tai vào cửa để nghe kỹ hơn. Không ngờ họ cũng đã tái sinh. Chuyện này phải làm sao đây? Kiếp này chắc chắn họ muốn trốn một mình, để mặc tôi chớt cóng ngoài trời. Đúng là đồ súc sinh, nuôi nấng tôi lớn đến thế này. Hay là thế này, chúng ta sẽ giả vờ như không biết. Chắc chắn nó sẽ tích trữ vật tư. Biệt thự của nó chắc cũng sẽ được sửa chữa và gia cố. Đợi nó làm xong tất cả, chúng ta lại làm như kiếp trước, đuổi nó ra ngoài. Tim tôi lạnh dần đi. Kiếp trước đã hại tôi chớt một lần, kiếp này còn muốn làm lại một lần nữa. Tôi định bước vào để vạch trần họ, nhưng như thế chỉ khiến cả hai cùng thiệt hại. Nếu họ biết sự thật, chắc chắn họ sẽ chuẩn bị thêm một kế hoạch khác. Đến lúc đó, tôi không những không thể trả thù, mà còn khiến họ sinh lòng ác ý, lại tìm cách hại tôi thêm lần nữa. Tôi phải nghĩ ra cách khác. Nghĩ đến đây, tôi giả vờ như không có chuyện gì, mở cửa bước vào. Cả nhà bác lập tức khựng lại, nhưng không hề tỏ ra chút áy náy nào khi tự ý xông vào nhà tôi. Sao giờ này mới về? Chúng tôi đói rồi đây. Bác gái tỏ vẻ bất mãn, nói, như thể coi tôi là người giúp việc. Tôi sẽ dẫn mọi người đi ăn ngoài. À đúng rồi, bác ơi, cháu có chuyện muốn bàn với bác. Liệu cháu có thể mượn bác 500.000 không? Nghe tôi nói thế, bác gái lập tức nổi giận. Con bé chớt tiệt này, đã có tiền mua biệt thự lớn rồi, còn dám mặt dày đến hỏi mượn tiền chúng tôi. À, cháu mua biệt thự này trả hết một lần mà. Bây giờ cháu hết tiền rồi, cháu muốn sửa sang lại căn biệt thự này thật đẹp. Tôi cố ý nói mơ hồ, khiến gia đình bác càng thêm tin chắc rằng tôi đã tái sinh. Tự mà nghĩ cách đi, chúng tôi chẳng có đồng nào đâu. Bác gái xòe hai tay, rõ ràng muốn lợi dụng tôi. Vậy thì tôi cũng học theo, xòe hai tay ra. Bất lực nói, thôi được rồi, nếu mọi người không có tiền, vậy thì cháu sẽ không sửa sang nữa. Để sang năm, khi cháu có tiền nhàn rỗi rồi tính tiếp. Nghe tôi nói không sửa nữa, gia đình bác liền cuống lên. Dù sao căn biệt thự này tuy trông hoành tráng, nhưng tôi mua để tránh nóng. Về khả năng chống lạnh thì khá kém. Kiếp trước, dù mở hết công suất điều hòa, trong nhà vẫn lạnh run cầm cập. Đừng không sửa mà, bác ủng hộ cháu. Tiền đây, bác chuyển cho cháu rồi. Rất nhanh, tôi nhận được thông báo chuyển khoản. Có số tiền này, tôi có thể chuẩn bị thêm vật tư nữa. Dù có thể vay ngân hàng để mượn hàng triệu, nhưng kiếp trước, cả tôi lẫn gia đình bác chắc cũng chẳng sống được lâu. Ai mà biết tận thế sẽ kéo dài bao lâu. Đến lúc đó, bắt tôi trả tiền vay thì gay go lắm. Cảm ơn bác. Dạo này cháu cũng nghĩ thông rồi. Anh họ chẳng phải vẫn muốn căn biệt thự đó của cháu sao? Vài ngày tới, cháu sẽ tặng biệt thự đó cho anh làm nhà cưới.
Dù sao cháu cũng không định kết hôn, giữ lại cũng chẳng ích gì. Những lời này của tôi vừa khéo chạm vào lòng tham của gia đình bác. Họ chắc cũng nghĩ giống tôi, rằng không biết tận thế kéo dài bao lâu. Lấy được nhà trước để phòng thân vẫn là chuyện nên làm. Xem ra mày còn chút lương tâm, không phụ công chúng tao nuôi mày bao năm nay. Bác gái cuối cùng cũng tươi cười rạng rỡ, dường như đã bắt đầu mơ mộng về cuộc sống tươi đẹp sau này. Tiễn gia đình bác ra về, tôi đến căn biệt thự ở ngoại ông. Suy nghĩ kỹ một chút, biệt thự tuy vị trí hẻo lánh và không gian rộng, nhưng lại có một điểm yếu lớn, nó quá thấp. Kiếp trước khi tôi bị đuổi ra ngoài, tuyết đã tích tụ đến nửa ngọn núi. Phòng khách tầng 1 bị tuyết đè sập. Cửa sổ cũng bị vỡ tan, tuyết tràn vào. Tình trạng nghiêm trọng như vậy, chỉ sau 2 ngày tuyết rơi. Nghĩ lại, nhà tầng cao vẫn an toàn hơn. Ngôi nhà hiện tại mà tôi ở, gia đình bác có thể đến bất cứ lúc nào. Không thích hợp để cải tạo. Vì vậy, tôi đã chi số tiền lớn để thuê một căn hộ. Ở khu chung cư cao cấp nhất là một căn hộ trên tầng cao. Tôi đã gia cố thêm nhiều lớp vật liệu cách nhiệt dày, để phòng khi tuyết lớn làm sập nhà. Đồng thời, các loại thực phẩm, nước uống, thức ăn cho chó và thiết bị giữ ẩm tất nhiên đều được chuẩn bị đầy đủ. Để đối phó với tình huống các thiết bị đóng băng, tôi còn mua thêm một ít than đá, để tránh bị chú ý. Tôi đã chia thành nhiều đợt và tự mình vận chuyển lên, khiến tôi mệt đứt hơi. Căn cứ sinh tồn của tôi đang được thiết kế hết sức kỹ lưỡng, nhưng căn biệt thự kia cũng cần phải được cải tạo. Tôi mời đội thi công đến, yêu cầu họ sửa lại tường ngoài trong thời gian ngắn nhất. Nhưng tôi muốn kiểu thiết kế nhìn thì hoành tráng, nhưng bên trong lại mục giống. Chỉ cần gió lớn một chút là có thể sập ngay. Thợ xây nghĩ tôi bị điên, ai lại phá hoại căn biệt thự mà mình bỏ tiền ra mua. Nhưng khi tôi trả gấp 3 lần tiền công, họ cũng không hỏi thêm gì. Đồng thời, tôi thay toàn bộ điều hòa trong biệt thự bằng loại chỉ làm lạnh. Tháo hết lớp cao su ở khe cửa sổ, khiến cửa sổ không thể đóng kín. Sau khi làm xong mọi thứ, tôi chụp lại cảnh thi công và đăng lên một bài trên mạng xã hội chỉ cho gia đình bác xem, đang cải tạo lại biệt thự một chút. Từ nay về sau sẽ không còn sợ gió tuyết nữa. Rất nhanh chóng, bác tôi đã để lại một loạt biểu tượng ngón tay cái trong phần bình luận. Sau khi làm xong mọi việc, tôi ra phố tìm đồ ăn. Đột nhiên, tôi nhận được cuộc gọi từ bác gái. Hàn tử này, không phải cháu nói sẽ sang tên căn nhà cho anh họ sao? Nhanh đi, anh cháu muốn nhân dịp vài ngày tới làm đám cưới với chị dâu tương lai. Nghe xong, tôi khẽ bật cười lạnh lùng. Gấp gáp đến mức này rồi sao? Đúng là một gia đình thâm độc. Không chỉ muốn chiếm tài sản của tôi mà còn muốn lấy mạng tôi. Bác gái, mấy ngày nay cháu bận sửa nhà. Chờ thêm một thời gian nữa nhé. Bác yên tâm, cháu nhất định sẽ sang tên căn nhà cho anh họ. Dù gì thì nuôi lớn cháu cũng không dễ dàng. Cháu biết vậy là tốt. Nói thật, chẳng qua là cháu đã cướp vận mệnh của anh cháu. Nếu không, đại học danh tiếng mà cháu học hay công việc lương cao hiện tại của cháu đều là của anh cháu. Cháu cũng nên trả lại món nợ này rồi. À, đúng rồi, nhớ mua thêm đồ ăn để sẵn trong biệt thự. Sau này đỡ phiền cho anh chị cháu. Tôi trợn mắt đến mức gần như đảo ngược lên trời. Miệng thì ầm vài câu rồi dập máy. Lúc này, tôi bất chợt nhìn thấy trong tủ đông một hộp kem Đông Bắc Osaka. Một thùng 30 cây, ngon, bổ, rẻ, lại có thể bổ sung năng lượng. Trong thế giới tận thế lạnh giá, cũng không lo bị tan chảy. Chẳng phải tôi nên trữ ngay 100 thùng để cả nhà bác ăn thỏa thích sao? Sau khi đặt hàng với chủ quán, tôi định trở về biệt thự kiểm tra danh sách đồ đã chuẩn bị, nhưng lại phát hiện một người phụ nữ xa lạ mặc váy liền thân. Không biết từ lúc nào, một người phụ nữ lạ mặt đã xuất hiện trước biệt thự của tôi. Cô ta đá mạnh vào con chó của tôi. Con chó thối từ đâu đến đây vậy? Thật là phiền phức. Tôi lập tức tức giận. Chó của tôi nằm yên lặng ở đó. Vậy mà cô ta không nói một lời đã đá nó. Ý cô là gì đây? Cô làm gì vậy? Tôi bước tới và đẩy cô ta một cái. Cô ta ngã ngồi xuống đất, kêu lên một tiếng the thé. Ngay giây tiếp theo, một cái tát mạnh giáng vào mặt tôi. Con danh, cô dám đẩy vợ tôi. Cái tát làm tôi choáng váng. Mắt tôi vẫn chưa kịp mở ra, nhưng tôi đã nhận ra người vừa đánh tôi. Ngoài anh họ tôi thì còn ai vào đây nữa? Hắn đá chó của tôi, tại sao tôi không được đẩy hắn? Còn nữa, tại sao các người lại xuất hiện ở nhà tôi? Đây là xâm nhập gia cư bất hợp pháp. Nhà cô, thật là nực cười. Đây là nhà của tôi dẫn vợ tôi đến xem thử thì có gì sai? Anh họ tôi mặt mày hống hách nói lớn. Tôi tức đến bật cười lạnh. Anh có bị nhầm không đấy? Đây là căn nhà tôi mua. Anh nghĩ chỉ cần tôi mua là của anh sao? Trên đời làm gì có chuyện tốt đẹp như vậy? Cô chỉ là một đứa con gái thôi. Ba mẹ tôi vất vả nuôi cô lớn, tiền kiếm được đương nhiên phải nộp cho tôi. Căn nhà cô mua đương nhiên là của tôi. Anh họ với bộ dạng lì lợm không biết xấu hổ. Tôi lười đôi co với bọn họ, định đuổi họ ra ngoài. Ai ngờ lúc này cô gái kia đột nhiên gọi lớn. Hạ Dữ Tử, có phải là mày không? Tôi ngẩng phát đầu lên. Khuôn mặt cô gái đó dần trở nên rõ ràng. Đây chẳng phải là con nhỏ đầu gấu
từng bắt nạt tôi hồi cấp 2 đến Dương Thi Thi sao? Nỗi nhục hôm đó, tôi đến giờ vẫn không thể quên. Hồi đó tôi vừa mới vào đội thể dục. Nó bảo sẽ cho tôi một bất ngờ, rồi bịt mắt tôi lại. Sau đó nó dẫn tôi đến khán phòng trước mặt bao người, rồi lột quần tôi ngay trước mắt mọi người. Những tiếng cười nhạo và tiếng chụp ảnh như vẫn còn vang vọng bên tai tôi. Nhiều năm trôi qua, mỗi khi nghĩ lại chuyện đó, toàn thân tôi lại không ngừng run rẩy. Còn những chuyện lớn nhỏ khác thì nhiều không kể xiết, đã trở thành bóng ma không thể phai mờ trong suốt những năm tháng cấp 2 của tôi. Đúng là số tôi. Cưng à, không ngờ được phế vật này lại là em gái cưng nhỉ. Thật hết nói. Dương Thi Thi làm mặt khó chịu. Tôi nhìn anh họ ở bên cạnh, giọng run rẩy. Tôi nhớ đã từng nói với anh rồi, rằng con người này từng bắt nạt tôi. Nhưng Dương Thi Thi còn chưa kịp mở miệng, anh họ tôi đã thản nhiên nói: bắt nạt? Thế nào là bắt nạt? Mày bị bắt nạt chẳng phải vì đáng bị thế sao? Mày là đồ đáng bị vậy thôi. Ngay sau đó, anh họ lập tức thay đổi thái độ, ôm lấy Dương Thi Thi, dỗ dành: cưng ơi, đừng chấp cái đứa hèn mọn này. Chẳng qua là con chó này dọa em sợ đúng không? Anh yêu, rớt nó đi, lấy thịt bồi bổ cho em. Nói xong, anh họ tôi tung một cú đá thẳng vào đầu Hoa Sinh. Kiếp trước, cảnh tượng thê thảm của Hoa Sinh lại hiện lên trong đầu tôi. Nhưng kiếp này, tôi sẽ không để chúng bắt nạt mình thêm chút nào nữa. Hoa Sinh, cắn chúng đi. Hoa Sinh là chú chó vô cùng dũng mãnh, năng lực chiến đấu khỏi phải bàn. Nó lao thẳng vào đôi nam nữ kia, cắn tới tấp vào chân họ. Đồ hèn, giữ chặt con chó của mày lại. Hai người vừa bị cắn vừa hét ầm ĩ, trông chẳng khác nào hai con chó mất nhà bỏ chạy tán loạn. Chỉ chốc lát sau, họ đã rời khỏi biệt thự của tôi thì vui vẻ dắt Hoa Sinh vào biệt thự uống một ly thư giãn. Đúng lúc này, ông chủ bán kem Đông Bắc Đại Bản cũng đến. Em gái, dù em có thích ăn đến đâu cũng không cần mua nhiều thế chứ. Mua lắm thế làm sao ăn hết? Tôi vội kiếm cớ qua loa, bảo ông chủ dỡ hàng nhanh rồi rời đi. Định bụng nghỉ ngơi một đêm ở biệt thự, thì đột nhiên tôi cảm thấy một luồng hơi lạnh. Khựng lại vài giây, tôi vội chạy ra ngoài cửa. Bầu trời vừa nãy còn trong xanh, giờ đây đã bắt đầu rơi tuyết. Hỏng rồi, băng giá đến sớm hơn dự tính. Đúng lúc này, từ xa vang lên tiếng động cơ xe. Chiếc xe của bác đang chạy tới. Hỏng thật rồi, hỏng rồi. Kế hoạch của tôi hoàn toàn bị đảo lộn. Tôi định chuồn đi, nhưng chiếc xe của bác đã dừng ngay trước mặt tôi. Bác cái. Anh họ và cả Dương Thi Thi đều bước xuống xe. Anh họ và Dương Thi Thi vừa nhìn thấy tôi, ánh mắt đã lộ rõ vẻ tức giận. Nhưng khi nhìn thấy Hoa Sinh đứng bên cạnh tôi, họ lại không khỏi run sợ. Bác cả không ngần ngại lớn tiếng nói thẳng, chỉ thẳng vào mặt tôi mà chửi: được lắm, đồ tiểu tiện nhân, dám thả chó cắn con trai và con dâu của ta. Sớm đã thấy con chó thối đó không vừa mắt. Vừa hay trời lạnh rồi, bắt nó hầm lên nấu lẩu thịt chó cho ấm người. Thịt chó, còn lâu, các người có muốn ăn thì chỉ có phân chó thôi. Đồ. Bác cả định xông lên dạy dỗ tôi, nhưng bị bác cản lại. Chỉ thấy ông nặn ra một nụ cười giả là hỏi: Tiểu Hàn, trong nhà con tích trữ được bao nhiêu lương thực rồi? Tôi giả vờ tỏ vẻ cảnh giác, nhìn ông nói: ông hỏi làm gì? Cũng chỉ đủ dùng thường ngày. Lời tôi còn chưa dứt, cả nhà bác đã chen vào trong. Thấy sàn nhà chất đầy thùng giấy, ban đầu họ còn mừng rỡ, nhưng khi hí hửng mở ra xem, lấy thứ bên trong ra, từng gương mặt lập tức sầm xuống. Cái quái gì thế này? Đông Bắc Đại Bản à? Ngọt lịm, ngon lắm. Các người cứ thoải mái ăn đi, cái này tôi tích trữ đủ rồi. Sắc mặt của bác dần trở nên hoảng hốt. Ông lần lượt mở hơn chục thùng giấy. Khi thấy tất cả bên trong chỉ toàn là kem Đông Bắc Đại Bản, cuối cùng ông không kìm nổi mà gào lên: đồ còn nhãi chớt tiệt, đến tận mặt thế rồi. Mày tích trữ mấy cây kem này làm gì? Mày bị điên rồi à? Ấy, bác, đừng vội. Dù chỉ là kem, nhưng ngoài ăn, nó còn có tác dụng lớn khác đấy. Tác dụng gì? Bác ghé sát lại, nhìn đống kem Đông Bắc Đại Bản chằm chằm, như thể đang tìm ra thấy có tác dụng gì. Cái này ấy à? Có thể làm vũ khí. Nói xong, tôi cầm một cây kem Đông Bắc Đại Bản, ném thẳng vào mặt bác. Bác đau quá hét toáng lên. Mọi người vội vàng xúm lại xem vết thương của ông. Nhân cơ hội đó, tôi bế lấy Hoa Sinh, chạy vội ra khỏi biệt thự. Tôi nhảy lên xe của bác, đạp ga phóng đi. Quay lại đây ngay, tao sẽ khiến mày chết không toàn thây. Đằng sau vang lên tiếng chửi rủa đầy phẫn nộ của cả nhà bác. Họ định đuổi theo tôi, nhưng tuyết càng lúc càng dày, gió lớn cuốn họ lảo đảo liên tục. Cuối cùng, không chịu nổi nữa, họ đành chạy trốn vào nhà. Lợi dụng lúc tuyết chưa quá lớn, tôi lái xe về khu chung cư cao cấp mà tôi đã cải tạo. Về đến căn nhà ấm áp và khô ráo, tôi ngả lưng trên ghế sofa, toàn thân thả lỏng. Bên ngoài, cơn bão tuyết như thần càn quét khắp mặt đất. Không ít cây cối không chịu nổi, gãy đổ.
đè lên các quầy hàng, xe cộ và thậm chí cả người đi đường. Từ trên cao nhìn xuống, cảnh tượng chẳng khác nào địa ngục trần gian. Đúng lúc đó, tôi nhận được cuộc gọi từ thằng Đường Đệ, đồ con khốn. Dám đánh tao à? Tao sẽ đốt mày cho mà xem. Vừa nhấc máy đã là một trận mắng xối xả, suýt nữa làm thủng màng nhĩ của tôi. Tôi ngoài tai, vừa định đáp lời thì điện thoại đã bị bác giật lấy. Tiểu Hàn, nói thật với bác đi. Mày chỉ tích trữ mỗi kem Đông Bắc đại bản thôi à? Giọng bác tràn đầy hy vọng, như đang cố gắng lần cuối cùng. Tất nhiên là không chỉ vậy rồi. Ông thử xuống tầng hầm xem. Nghe lời tôi nói, bác lập tức vui mừng chạy đi. Nhưng chẳng bao lâu sau, ông ta gào lên trong điện thoại, Tiểu Hàn, đây không phải vẫn là một đống kem Đông Bắc đại bản sao? Khác chứ. Ở phòng khách là vị nguyên bản, dưới tầng hầm là vị dâu tây. Ăn ngán thì đổi vị, đừng để bản thân chịu thiệt. Nói xong, tôi cúp máy, cười tủm tỉm chuẩn bị cho Hoa Sinh một bát đầy thức ăn chó. Lợi dụng lúc còn điện, tôi tự thưởng cho mình một nồi lẩu nóng hổi nghi ngút khói. Đột nhiên tôi nhớ lại kiếp trước, trong cái băng thiên tuyết địa tuyệt vọng đó, cảm giác ấm áp cuối cùng trước khi chớp rét, nước mắt tuôn trào không ngừng. Sống thật tuyệt, không phải chịu đó lại càng tuyệt hơn. Chợt nhớ trong biệt thự còn gắn camera giám sát. Mở ra xem thử, tôi thấy bác đang sốt ruột đi qua đi lại trong phòng khách. Bác gái thì liên tục gọi điện thoại cho tôi, miệng không ngừng mắng mỏ, đồ tiểu tiện nhân, đồ xúc sinh và vô số lời tục tĩu khác. Một bên, cô dâu bé bỏng của anh họ bật nhìn anh họ mà trách móc. Không phải anh nói nơi này có nhiều đồ ăn lắm sao? Lại toàn là kem quay thế này? Biết thế em đã không đến đây rồi. Anh họ thấy cô vợ bé nhỏ khóc lóc đáng thương như vậy, lòng đau như cắt, vừa dỗ dành vừa chửi rủa tôi. Đồ khốn nạn chết tiệt. Có giỏi thì ở ngoài mãi mãi bao giờ quay về nữa. Còn con chó thối đó, tao nhất định sẽ nấu chín cười mà ăn. Mất. Đến giờ mà còn mơ tôi sẽ quay về sao? Tôi giơ điện thoại lên, quay một đoạn video nồi lẩu nóng hổi nghi ngút khói, đăng lên vòng bạn bè với dòng trạng thái: lẩu thì ngon thật, nhưng giờ mà có thêm một cây kem Đông Bắc đại bản ăn kèm thì tuyệt. Anh họ là người đầu tiên thấy bài đăng, tức đến mức nhảy dựng lên, lại gọi điện cho tôi. Lần này tôi chọn bắt máy. Cô đang ở đâu? Tất nhiên là ở nhà chứ đâu. Giọng điệu ôi ải của tôi làm anh họ tức đến sôi máu. Từ camera giám sát, tôi có đấm mạnh xuống sàn nhà, mang thức ăn về ngay lập tức. Nếu không thì đừng gọi tao là anh nữa, gọi chị. Anh họ chưa chửi xong, điện thoại đã bị bác cái giật lấy. Bà hét lên một cách đau đớn: Hạ Dữ Tử, chúng tao vất vả nuôi mày khôn lớn, mày trả ơn chúng tao như vậy sao? Lương tâm mày bị chó ăn rồi đúng không? Mau mang thức ăn về đây cho chúng tao, nếu không mày sẽ gặp báo ứng đấy. Tao nghĩ hành động đuổi người ra ngoài trong bão tuyết mới là hành động đáng nhận báo ứng hơn. Điện thoại đang ở chế độ loa ngoài. Tôi vừa nói xong, anh họ và cả nhà không hẹn mà cùng run rẩy. Làm sao mà mày biết được chuyện đó? Lần sau muốn mưu đồ hại người, xin đừng chọn nhà của nạn nhân để làm địa điểm, được chứ? Nói xong, tôi tắt máy và chặn hết mọi liên lạc với họ. Tôi nằm trên sofa vừa xem phim, vừa ngắm cảnh khốn khổ của họ qua camera giám sát. Thời tiết ngày càng lạnh hơn, nhiệt độ đã giảm xuống dưới 0 độ. Hầu hết hành lý của họ để trong xe, mà xe thì bị tôi lái đi mất rồi. Chỉ có một vali chứa vài bộ quần áo ấm, nhưng cũng không đủ để chống lạnh. Lúc này, Dương Thi Thi run rẩy cầm điều khiển điều hòa lên, định bật chế độ sưởi, nhưng dù bấm thế nào, chỉ có gió lạnh thổi ra, khiến cô ta lạnh đến co ro hơn. Cái điều hòa chất tiệt này, sao chế độ sưởi không hoạt động chứ? Bác đi tới, mở nắp điều hòa ra kiểm tra, nhìn kỹ thì tức giận dậm chân. Cái điều hòa này không hề có chức năng sưởi. Chuyện gì? Mấy người khác trợn tròn mắt hét lên, chạy khắp các phòng mà không tìm được một cái điều hòa có chức năng sưởi. Thấy vậy, Dương Thi Thi mũi sụt sùi nước, ngồi bệt xuống đất khóc giống lên. Ha ha, đây là nghiệp chướng gì thế này chứ? Biết thế ở nhà còn hơn. Bác cả vốn đã khó chịu, nghe Dương Thi Thi khóc lại càng thêm bực bội. Khóc cái gì mà khóc? Phúc khí đều bị mày khóc hết rồi. Bác cả quen thói hung hăng, nhất là khi trong nhà có tôi làm bao cát, mồm miệng chưa bao giờ biết kiêng nể. Nhưng Dương Thi Thi là ai chứ? Hồi cấp 2 đã từng một mình chửi khóc tất cả các giáo viên. Cái nơi rách nát này, phúc khí gì mà nói? Tưởng giỏi lắm sao? Hóa ra cả nhà đều là phế vật. Nghe xong câu này, bác cái lập tức nổi điên, xông lên cho Dương Thi Thi một bạt tai. Thật không thể chịu nổi nữa rồi. Dù sao tao cũng là mẹ chồng tương lai của mày, chẳng có tí phép tắc nào cả.
Xem tao dạy dỗ mày đây. Dương Thi Thi không chịu nhường, quay lại tát một cái, đến nỗi méo cả miệng bác gái. Phép tắc cái em nhân gì, tao chính là phép tắc. Bác cả điên tiết, lao vào giằng co với Dương Thi Thi. Anh họ và bác vội vàng vào can ngăn. Thấy vợ mình bị cào sức mặt, anh họ xót vợ không để đâu cho hết, mặc kệ gương mặt sưng như đầu lợn của mẹ mình. Không phân biệt đúng sai, anh ta trách. Mẹ có thể đừng già mà không biết điều không? Sao lại đi bắt nạt Thi Thi là con gái nhỏ chứ? Tao là mẹ ruột của mày đấy, mày không bình tao, lại bênh người ngoài. Thật là nuôi mày uổng công mà. Bác cả ngồi phịch xuống đất gào khóc. Tiếng khóc to đến nỗi chắc nhà bên cạnh cũng nghe thấy. Anh họ khuyên thế nào cũng không xong. Lúc này, bác vốn im lặng đứng bên, đột nhiên đá một cú vào bác gái, gầm lên, khóc cái gì mà khóc. Thật là phiền chót đi được, sao không nghĩ xem làm thế nào để sống sót qua chuyện này đi. Bác cả nhìn bác với ánh mắt không thể tin nổi. Nước mắt rơi lạ chã xuống. Ngay sau đó, bà ấy nằm lăn ra đất ăn vạ. Tôi không muốn sống nữa. Các người, một lũ cầm thú. Sao tôi lại khổ sở thế này chứ? Nhìn cảnh tượng này, bác chỉ có thể thở dài bất lực. Ông và anh họ mỗi người cầm một que kem. Cắn thử một miếng, răng sắp rụng hết rồi. Nhìn gia đình này khốn khổ như vậy, tôi cười không khép được miệng. Tôi lấy ra một túi gà rán đông lạnh, hâm nóng bằng nồi chiên không dầu, dưới thêm chút sốt ngọt, và lại đăng lên mạng xã hội. Nhìn bác và gia đình chạy ngược chạy xuôi trong bình luận và tin nhắn, tôi thấy giấc ngủ trở nên ngon lành hơn hẳn so với trước đây. Sáng hôm sau thức dậy, tôi hâm nóng 2 cái bánh bao thịt, nấu một bát cháo nóng và xem lại camera giám sát như thường lệ. Tất cả các giường trong biệt thự đều không có chăn và gối. Họ chỉ có thể cuộn tròn vào nhau trên một chiếc giường để ngủ. Cứ thế, những người họ dựa vào những quầy kem Đông Bắc Đại Bản cứng đơ. Cứ thế mà chịu đựng cứng cỏi trong 3 ngày. Mấy người hầu như sắp chót đói rồi. Tiếp tục như thế không phải là giải pháp. Chúng ta phải ra ngoài tìm kiếm thức ăn. Nhưng tôi đã xem bản đồ. Siêu thị gần nhất ở đây cũng cách xa tới 2 km. Chúng ta sợ không thể đi được đâu. Hay là chúng ta nên đợi cứu hộ đến? 2 km, thường thì đi xe chỉ mất khoảng 5 phút. Nhưng bây giờ họ không có xe. Tuyết dày ngoài trời khiến họ không thể bước đi nào. Sợ là chưa kịp đi tới nơi mà họ đã chót rét rồi. Chỗ chót tiền này, cứu hộ dại nghĩ cũng không tìm thấy đâu. Chúng ta ra ngoài vẫn còn hy vọng. Ở đây thì chỉ có chót mà thôi. Ông có muốn ăn những que kem Đông Bắc Đại Bản đến chót sao? Bác càng nói càng tức giận. Hắn đấm một cú mạnh vào giường, cứ như đấm trúng mặt tôi. Anh họ mới thở dài nặng nề. Được rồi, chúng ta ra ngoài tìm kiếm thức ăn thử đi. Em cứ ở nhà đi. Anh họ chưa nói xong thì bác gái đã tức giận ngay lập tức. Sao hắn lại ở đây không còn làm gì? Mẹ lúc nào cũng là một phụ nữ yếu đuối. Sao mẹ lại dám để hắn ra ngoài mạo hiểm? Lời này càng làm bác gái tức giận hơn. Hắn lại bắt đầu điên cuồng. Hắn là phụ nữ yếu đuối. Tôi thì không phải là phụ nữ yếu đuối nữa. Tôi đã gần 60 tuổi rồi. Sao mẹ lại dám để tôi ra ngoài mạo hiểm? Nuôi mày lớn đến thế có ích gì? Được rồi, các người 2 người cứ ở đây thôi được rồi. Anh họ đã bị làm phiền rồi, chỉ có thể thỏa hiệp. Họ quần áo chặt chẽ lại và kéo rèm cửa xuống phủ lên người. Cùng bác mở cửa. Nhưng khi mở cửa, cơn tuyết dày dặn đổ vào ngay lập tức, đẩy cả 2 người xuống đất. Họ cố gắng quật lên nhưng chỉ răng rắn. Họ ép mình lăn vào trong đống tuyết dày. Dù bây giờ không có gió, nhưng nhiệt độ đã giảm xuống dưới trừ 35 độ. Nếu muốn sống sót ở nhiệt độ này, phải quấn mình thật chặt. Nhưng họ chỉ có một chiếc áo khoác dày và rèm cửa. Không có khăn quàng cổ hay mũ tai. Họ mới đi chưa vài bước, mặt họ đã bị tuyết đóng băng dày. Mũi và tai ngay lập tức bị đông đỏ. Ngay cả da cũng chuyển màu. Họ thậm chí không bước ra sân, chỉ lăn xả lên nhà về. Thấy 2 người đi ra ngoài chưa 2 phút đã trở lại không thành công, Dương Thi Thi có vẻ ghét và oán trách hơn nữa trong mắt. Đối với họ, cô ta thì than thở tự nói, thật vô dụng, chẳng lẽ nhanh thế này không chịu nổi sao? Thật sự không phải là một người đàn ông. Bây giờ dù anh họ đang trong giai đoạn yêu đương mù quáng, trong mặt anh ta cũng không thể chịu đựng được nữa. Thêm vào đó, lời nói lạnh lùng, tôi sẽ rách nát miệng mày. Thế mày thật có năng lực, sao không đi đi? Bác cả bất mãn đáp trả. Mặc dù con trai hắn không đứng về phía hắn, nhưng hắn vẫn phải luôn bảo vệ con trai mình. Thì để tất cả họ chớt đói thôi. Đúng rồi, kem Đông Bắc Đại Bản đủ rồi. Dương Thi Thi hăng say bước tới, cầm lấy một que kem Đông Bắc Đại Bản, ném thẳng lên mặt bác gái. Bác cả đau đớn hét toáng lên. Bác cả không chịu nổi sự tức giận này.
Bà ta ngay lập tức đáp trả bằng một que kem Đông Bắc Đại Bản. Hai người cứ thế nắm chặt que kem Đông Bắc Đại Bản ném vào nhau. Một lúc thật là náo nhiệt. Ngay lúc đó, trong camera giám sát vang lên tiếng toa đến pin máy bay.